rất là rộng. Ô tô đỗ mặt ngõ quá sung sướng. Trên Cầu Giấy thì tìm đâu ra những cái ô tô đỗ cửa như này nhỉ? Quá đẹp. Đó. Vào đây bình thường nhé. Ô tô đỗ cửa bình thường. Đây rồi. Lại thông ra Văn Hội, lại gặp ô tô ở đây, ngõ to thật đấy. Thôi tắt video. Ngôi nhà tiếp theo ở phố Lê Văn Hiến, ô tô đỗ cửa nhá. Ngõ quá rộng luôn, mọi suy nghĩ đúng là hàng tuyển luôn. Alo em để biết mấy câu siêu đẹp này nhá.